Miếng kim chi. Kim chi ngon quá. Em có 3 bịch sốt cay á, mình bỏ vô hết 3 bịch luôn. Xúc xích nha. Nó rất thơm, dai. Cái bài đó thì tôi ăn hết dĩ mì luôn. Kim chi vô nha bà. Trong mấy bà có ai ăn thử mì này chưa? Theo mình á, cái độ cay á nó đến chậm hơn một xíu, chứ không phải là nó không có cay. Bây giờ mày mới cảm nhận được cái vị cay này. Ngon quá. Ngon lắm luôn. Bỏ kim chi ra thôi cái giọng mình. Thế bạn ai mà thích cái vị béo béo á thì cái mì này là hợp với bạn. Nó rất ngon. Còn mì nè.